Chú này ra tay phải không? Nó chín rồi.
To là 15.000 bé, 10.000. Ông cầm tờ 10.000 đây ông. Mua trả tiền để đây. Ta đổi đâu ơi? Đây đây này. Tự nhiên được của ta nhưng mà là tay lẻ. Ăn thôi. Hôm nay là còn mấy câu là nấu hương. Rẻ, rẻ bán. Rồi, ok. Nào, đến được. Nhá. Cảm ơn nhá, là sao ủng hộ cháu nhá. Rồi. Beo mà đi ăn cưới à? Có một cách hôm xưa thì nó bán bây giờ nó rẻ. Cô lên nghĩ lại. Tụi mình rồi trả rồi. Tụi mình không rẻ.
Ano yan?